Em nói thế nó đủ anh à? Nhiệt vừa rồi lại qua vay anh thêm 200 triệu em biết không? Đi vay nợ anh thì em cũng chả biết gì đâu anh ạ. Em gặp anh Nhiệt chỗ nào cũng bảo anh Nhiệt gọi cho anh. Nhưng mà hoặc một tìm đến phòng đấy kia thì không biết làm thế nào. Lấy rau luôn. Thế mình cũng tranh thủ san lại cái sân cho nó bằng để cho nó đẹp một tí mới được. Chứ để này nhìn cũng khó coi.
vườn thì mình không hỏi xem nhiệt ở nhà nhiệt không. Em ơi, cho anh hỏi tí. Có chuyện gì không anh? Em. Thế bây giờ nhà hai vợ chồng ở dưới này à? Vâng anh. Bây giờ hai vợ chồng nhà cũng làm tươm tớp phết em nhỉ? Vâng ạ. Thế từ lúc ấy là xuống đây cũng được hơn tháng rồi nhỉ, 2 tháng rồi nhỉ? Nhà đẹp đấy. Vâng. Thế có chuyện gì không anh? Có một chút việc anh gọi điện bao nhiêu cuộc mà không thấy Nhật nghe máy. Thì cũng hỏi thăm anh em bạn bè mới biết là nhà hai vợ chồng em ở dưới này. Dạ. Thì anh cũng tìm Nhật cũng lâu mà không gặp được, gọi không thấy nghe máy. Anh ạ, em với anh Nhật thì bây giờ không có liên quan đến nhau nữa rồi ạ. Có chuyện gì không anh? Thế bảo hai vợ chồng không liên quan nào anh không hiểu được. Có gì kể cho anh nghe xem nào. Em với anh Nhật cũng có ly hôn rồi anh ạ. Thật á? Vâng ạ. Bây giờ em với anh Nhật thì không liên quan gì đến nhau nữa rồi anh ạ. Nếu có chuyện gì thì anh cứ nói. Còn nếu em với anh Nhật là hai vợ chồng em ly hôn lâu rồi, được cũng được một thời gian rồi. Em nói thế nó đủ anh à? Em nói thật anh ạ, em với anh Nhật ly hôn rồi anh ạ. Bây giờ em với anh Nhật là không còn liên quan gì với nhau nữa rồi anh ạ. Có gì thì anh cứ tìm anh Nhật, còn em với anh Nhật thì không có gì nữa rồi anh ạ. Chết anh rồi. Em vừa rồi là em có biết ông Nhật vừa rồi lại qua vay anh thêm 200 triệu nữa em biết không? Anh nghĩ là hai vợ chồng em phải bàn bạc nhau kỹ rồi mới đến vay anh ý. Thế về để anh gọi điện không được này, tìm không được này, mãi mới hỏi thăm bảo nhà dưới này. Thế anh Nhật lại vay tiền anh à? Đấy vừa rồi Nhật lại lấy lên cho anh mà bảo cho vay 200 triệu nữa, tầm khoảng 1 tuần thôi, đến giờ là cũng được gần tháng rồi mà chưa thấy trả cho anh mà anh gọi không gọi được. Thế thì em không chả biết gì về cái chuyện đấy anh ạ. Mà anh Nhật về từ lúc em chuyển đến đây ở thì anh cũng bảo đi làm thuê, em làm mướn gì đấy, bảo đi làm để trả nợ thôi, chứ ở nhà thì em chả biết gì. Giờ em với anh Nhật là cũng đã ly hôn rồi. Còn cái chỗ anh ấy vay nợ anh thì em cũng chả biết gì đâu anh ạ. Cái này là em nói đùa anh này thật đấy, anh nói thật là anh hơi đa nghi một tí. Vì Không, em vừa nói rồi là thật hai anh vợ ạ. chồng cũng thấy tình cảm lắm mà cũng hồi trước đây cũng vay anh cũng trả rồi thì bây giờ anh cũng nghĩ là cũng tin tưởng hai vợ chồng anh lại cho vay, đến giờ mà em bảo hai vợ chồng lại ra tòa bỏ nhau thì anh không biết thế nào. Có thật mà em với anh Nhật ly hôn rồi anh ạ. Anh ấy lấy giấy xuống bắt em ký ly hôn để anh đi với đứa nào gì đấy, với con bé nào, anh cứ nói như thế. Nhưng mà thực ra là em cũng không biết là anh vay lại đi vay cái khoản nợ của anh là như thế. Em thì thực ra em không biết. Thế bây giờ em có biết Nhất ở đâu không? Em cũng không biết anh ạ. Thế vừa rồi em bảo là Nhật đi yêu cô bé nào ở khu nào, em biết ở chỗ nào chỉ cho anh cái để anh đến anh hỏi xem như nào vậy. Em cũng nói hình như con bé làm đẹp ở trên trung tâm gì đấy anh ạ. Vâng, Cô bé tên là gì em biết không? em nhớ tên là Linh gì đấy anh ạ. Tên là Linh à? Vâng ạ. Ở trung tâm xã đấy à? Vâng ạ. Làm đẹp à? Quán cắt tóc à? Làm đẹp, làm móng, làm cái gì đấy em cũng không biết là. Chỉ biết làm đẹp thôi. Vâng ạ. Ờ. Em chỉ nghe Nhật nói thoáng qua thôi, chứ thực ra em cũng không biết là con bé nó làm được cái gì. Thế là em có số điện thoại của anh Nhật không? Cho anh xin số điện thoại thôi. Em cũng nói thật với anh là em không có số điện thoại của anh Nhật đâu ạ. Từ lúc anh ấy ở với em, lúc đấy anh ấy ở bảo đi làm thuê ấy, anh ấy không có điện thoại nên em không có số của anh ấy đâu anh ạ. Vậy à? Thế thì anh dặn em này nhá. Dạ. Thế là anh Nhật lâu lâu có hay về thăm em hay thăm con không? Cũng thỉnh thoảng cũng ít lắm anh ạ. Thế bây giờ là như này nhá. Anh Nhật mà về nhà thăm em thăm con thì em bảo anh Nhật gọi điện cho anh nhé. Bởi vì chỗ em với anh Nhật là ly hôn rồi, chắc chắn là em nghĩ anh ấy cũng chẳng quay lại đâu. Bởi vì anh ấy bảo là giao con cho em nuôi rồi, anh ấy bảo không liên quan gì đến em nữa là anh cũng đi luôn rồi anh ạ. Nếu mà Nhật có về thăm con ấy thì em bảo anh Nhật gọi cho anh ngay nhé. Vâng ạ, có gì nếu mà anh Nhật có về thăm con thì em hoặc là em gặp anh Nhật ở đâu em chắc dặn anh ấy là gọi cho anh luôn anh ạ. Đấy thì em biết rồi đấy, đội anh là
chuyên đi đòi nợ thuê, với lại là ông chủ là bọn anh tìm người ông thấy thì bọn anh sẽ có nhiều biện pháp khác để tìm lắm. Nhưng mà có gì em cứ thông báo cho Nhật, bảo cho anh nhé. Có gì cũng mong anh thông cảm cho em, vì chỗ em với anh Nhật là bây giờ không liên quan gì đến nhau rồi. Có gì anh cứ tin anh Nhật, mong anh thông cảm cho em nhé. Rồi, Còn nếu em nói như vậy thôi thì anh cũng anh về. Thì em gặp anh Nhật chỗ nào cứ bảo anh Nhật gọi cho anh. vâng ạ. Nếu mà em gặp anh Nhật, em sẽ chuyển lời để anh gọi lại cho anh. Thôi em nói vậy thì anh cũng biết rồi, thôi thì anh về nhé. Vâng ạ. Có gì thông báo cho anh nhé. Dạ. Rồi anh về đây. Vâng ạ. Thằng này vất vả đấy, đi tìm nó ở đâu. Chắc nhà nó này, chắc nó cũng về thăm nhà đâu. Vụ này lại vất vả thế này. Về đã. Chết rồi, anh Nhật là vay nợ nữa rồi. Cũng may mình với anh ấy ly hôn rồi, không thì lại liên quan đến mình. Nhà cửa mình cũng mới làm xong, may là mình ly hôn với anh ấy xong rồi. Giờ đi ký lại cũng thấy mình ký là đúng. Nhà cửa đất đai của mình thì mẹ cũng mới mua cho xong, cũng mới làm nhà xong. Nếu mà mình chưa ký giấy ly hôn với anh Nhật thì giờ họ lại xuống đòi lấy lại thì cũng giờ cho mình. Mình với con cũng biết ở đâu. May là mình chọn ký là đúng. Con bé kia nữa. Nếu mà họ mà tìm đến con bé kia thì không biết làm thế nào. Nếu một đứa nó xuống nó kể nghe nó thấy tội. Nhà cửa nó cũng đi cắm để cho Nhật lấy tiền đi trả nợ cho họ. Giờ còn thêm 200 triệu nữa thì bây giờ con bé nó không biết làm thế nào. Với lại nhà cái quán nó còn thuê nữa. Thì nó bảo là không có tiền đóng thuê, tiền thuê tháng này nữa. Nghĩ cũng thấy tội cho con bé đấy. Chả tội tình gì mà nó dồn hết bao nhiêu tiền của cho con anh Nhật. Thôi giờ mình cũng chẳng liên quan gì với anh Nhật nữa. Sao mình phải suy nghĩ nhiều thế nhỉ? Làm tôi nốt cho xong cái sân lại. Bắt đầu vớ vẩn rồi. Gọi trương qua không gọi được. Chắc mình phải lên chỗ trung tâm hỏi xem mua của nó xem nó như nào. Này vớ vẩn quá. Lên trung tâm tìm và hỏi xem đã. Quán này là quán của em Linh rồi. Để hỏi xem cải thiện tình yêu. Hơn buổi lại đi sớm. Anh chào em. Anh ạ, anh cắt tóc ạ? Không,
Cho anh hỏi tí, em phải là Linh không? Vâng ạ. Có chuyện gì không anh? Đó, anh có chút chuyện muốn nói chuyện với em một chút. Vâng, thế anh ngồi đi ạ. Anh có việc gì không ạ? Anh muốn hỏi em một chút là em có phải là bạn gái của anh Nhiệt không? Vâng ạ. Thì anh Nhiệt giờ này có ở đây không em? Hay đi đâu rồi? Mấy hôm nay thì em không thấy anh ạ. Không ở đây. Như này mấy hôm nay thì anh gọi cho anh Nhiệt thì nhiều cuộc mà không liên lạc được. Anh biết anh ấy đâu không thì cho anh cái số địa chỉ anh ấy đang ở đấy. Cái này thì em cũng không biết đâu anh ạ. Anh tìm anh Nhật có chuyện gì không ạ? Có em ạ. Anh Nhật thì vừa rồi là cũng vay ít tiền mà mấy hôm nay anh không tìm được anh Nhật mà không liên lạc được. Thì em biết anh Nhật ở đâu thì cho anh biết. Cái này thì em cũng không biết đâu anh ạ. Mấy ngày hôm nay rồi em không gặp anh Nhật rồi ấy. Bây giờ em không biết anh ấy đang ở đâu đâu. Anh đi hỏi bao nhiêu chỗ người ta mới chỉ là anh Nhật đang là bạn trai của em thì anh mới lên anh hỏi em xem thế nào. Đúng là anh Nhật là bạn trai của em thật, nhưng mà trước thì có quay lại, nhưng mà mấy hôm nay em không thấy ở đâu, tìm không thấy, gọi cũng không nghe thôi, em không biết là như nào. Thì em biết anh Nhật ở chỗ nào thì báo cho anh biết nhé. Để anh gặp anh Nhật anh có chút việc. Vì anh ấy vay anh ít tiền mà giờ cũng quá hạn rồi. Anh ấy vay anh có nhiều không ạ? Anh ấy vay anh có 200 triệu thôi. 200 triệu là tiền gốc đấy, chưa tính lãi nhé. Đấy, em biết anh đâu thì báo anh. Em bây giờ em không biết anh Nhật ở đâu anh ạ. Nói thật với anh là em với anh Nhật cũng qua lại được một thời gian rồi, nhưng mà thời gian vừa rồi là anh ấy bảo anh ấy nợ nhiều quá. Em bây giờ em gom hết tất cả tiền bạc mọi thứ của em cho anh Nhật trả nợ hết rồi. Bây giờ em gọi mấy hôm không thấy em cũng như anh thôi. Bây giờ em cũng lo lắm, em không biết làm như nào cả em. Đấy, bây giờ anh nói em này nhá. Thì anh Nhật, anh ấy vay tiền của anh. Bây giờ đã quá hạn rồi. Thì em biết đội anh là cho vay tiền tính lãi suất như nào rồi. Nếu mà bây giờ em phải có trách nhiệm liên hệ với anh Nhật mà bảo anh Nhật về gặp anh luôn nhé. Nếu không anh cho đàn em của anh vào là dở việc em nhé. Em nghe rõ chưa? Em cũng nói thật với anh là em là người yêu của anh Nhật thật, nhưng mà bây giờ anh nói thì em cũng không biết làm thế nào được. Em cũng không biết là anh Nhật lại mượn thêm của cho anh nữa. Bây giờ cái nhà này thì em cũng thuê của họ thôi, chứ không phải là cái nhà của em. Anh nói thế bây giờ em không biết làm như nào được luôn. Đấy, bây giờ anh nói với em này nhé. Anh chỉ thông báo cho em. Và em có trách nhiệm thông báo với anh Nhật là khi nào gặp được anh Nhật phải thông báo cho anh luôn. Vâng. Anh chỉ đến anh nói với em thôi. Thôi thì anh cũng xin phép anh về. Vâng ạ. Đấy. Có gì thì em sẽ bảo lại cho. Nhớ anh xin phép anh về đây. Vâng ạ. Em chào anh. Lỗi do mình thôi. Tại mình không tìm hiểu kỹ, bây giờ mọi chuyện nó xảy ra như thế này, không biết làm như nào. Bây giờ tiền nhà lại sắp đến nữa, tiền nong thì gom hết cho người ta rồi, mãi không thấy về. Bây giờ biết làm như nào bây giờ. Bây giờ cứ ngồi đây cũng chẳng giải quyết được vấn đề gì. Hay là thử đi vòng vòng xem có thấy không. Cái mình nó có nhà mình chẳng thấy ở đâu, cái nhà vắng tanh nữa này. Con ở nhà đâu, chẳng thấy đâu. Một mình con khác xa đấy. Vâng, con khác làm mấy Con có ai về hộ đấy chứ? cô bác đi học về con tưới rau các thứ cho gà ăn thôi.
sao đâu chứ. Không sao đâu mẹ, qua tuổi mới là nó hay nhắc đến bố nó rồi mẹ. Con cũng nói với nó bảo là bố đi làm kiếm tiền để lo cho nó ăn học thôi. Nó cũng Nó cứ tìm bố hả con? vâng ạ, nó hay nhắc đến bố, kiểu lâu bố nó cũng không về. Đây đợt vừa rồi anh Nhật có về nhưng mà cũng không gặp nó nên lâu chắc nó nhớ bố nó mới nhắc đến bố mẹ. Đấy, cái tuổi này là đang tìm bố tìm mẹ đấy con ạ. Mình cứ nói với con là bố đi tìm tiền thôi. Đừng bảo bố tí là bà không nhớ là bảo con là bảo bố, con đừng nói đến bố nữa, bố mẹ chẳng có gì thôi, đừng nói cái câu này với con nhá. Vâng. Cái lứa này nó đang tìm bố tìm mẹ ấy. Mà mình cứ nói bảo bố đi tìm tiền thôi cho con ăn thôi, bà thế nhá. Vâng, con Cũng cũng nghe nói mẹ. như lấy mẹ nói nhưng mà Bây giờ mọi việc cũng xong rồi, con cũng đừng buồn nữa. dạ, con Phải- cũng suy phải- nghĩ kỹ rồi mẹ. Bây giờ con cũng nghĩ là cũng chẳng cần gì anh Nhật nữa. Giờ con chỉ muốn lo đầy đủ cho cô bác thôi mẹ. Mẹ đi vào cái chỗ dâm kia nói chuyện đi mẹ. Đứng ở đây nắng lắm, hôm nay nắng lắm. Nắng lắm nhỉ. Mẹ hay lên nhà rồi mẹ. Thôi mẹ không lên nữa con ạ. Mẹ ở nhà cũng khi lo thì mẹ chạy xuống đấy xem con sợ có chuyện gì thôi. Dạ. Không có chuyện gì thì được rồi. Mẹ xuống chơi một lúc là mẹ về thôi con ạ. Hôm qua mẹ cũng vào với anh. Hộ anh gói bánh đi từ thiện con ạ. Thế à? Làm bánh trưng đi từ thiện với chị nữa. Để lấy lá dong về xong với mẹ gói. Đó là đi từ thiện các người khó khăn đấy. Thế à? Không có nơi nương tựa đây mình đi từ thiện. Thế anh chị với lại cháu bà cụ thì vẫn khỏe chứ mẹ? Khỏe thôi con ạ, không ai làm sao đâu. Bà cụ cũng hay lắm, bà cụ cũng hộ mẹ lau lá các thứ gói bánh, thích lắm, bà cụ vui lắm con ạ. Từ hôm con chuyển xuống nhà mới với lại từ cái đợt con vào trong với anh chị ăn bữa cơm đến giờ cũng không có thời gian vào. Đấy, Bây giờ chị con cũng chuyển xuống đây ở nên cũng nhiều việc quá nên cũng không có thời gian. Thế mai nếu mà mẹ vào chỗ anh chị thì mẹ bảo anh chị là thông cảm cho con, hôm nào có lúc nào có dịp thì rảnh thì con vào với anh chị chơi một lần, đưa cả cháu nữa vào. anh chị cũng sắm sửa đồ Tết rồi đấy. Thế ạ, Còn con con cũng chưa có gì, con đang định mai đi cắt cái gì để bán để kiếm ít tiền, còn mua ống dẫn về dẫn nước với lại sắm một ít, có tiền để con mua ít gạo về gói bánh các thứ mẹ. Để gần mấy hôm xong không lấy gạo về cũng được, lên với mẹ, lên nhà mẹ để hai mẹ con hộ nhau gói ở kia, xong hay lấy về thôi con ạ nhé. Thế có được không mẹ? Con sợ anh mấy bà hàng xóm lại nói mẹ không? Bảo Không. con lại đi chỗ mẹ lấy gạo lấy bánh về, con sợ họ nói thế, nói ra nói vào có ảnh hưởng gì đến mẹ không? Con là con của mẹ sợ ai dám nói gì. Bây giờ con khác gói á, bây giờ còn có cú bắp nữa, nó nghịch nữa, sao con làm được. Con bé nữa, con nhỏ nữa sao con làm được. Con phải lên với mẹ thôi, hộ mẹ gói thôi nhá. Vâng ạ, thế đến hôm nào mẹ gói bánh mẹ cứ gọi con thì con với cô bắp lên chỗ mẹ cũng được. Mẹ Chỗ cũng mẹ nó rộng rãi với lại không có gần ao các thứ thì nó chơi trong nhà con yên tâm hơn. Ở đây nó hay chạy ra chạy vào gần ao thì con lúc con cũng thấy lo. lo nhất cái ao này đấy con ạ. Vâng ạ, chắc Phải để ý con cẩn thận đấy. con phải cố gắng kiếm tiền về để mua lưới các thứ để rào xung quanh nhà hết rồi mẹ. Mẹ cũng nói đến anh mẹ mới nhớ đến, mẹ cũng đang định xuống thì bảo con đến gói bánh Tết thì lên hộ mẹ gói ở kia thôi, xong lấy về thôi, không phải gói ở đây đâu. Hai mẹ con không trông được con đâu con ạ. Tí nó xuống đây chơi là rơi xuống ao đi là nguy hiểm lắm đấy. Vâng ạ, hôm nào mẹ gói mẹ cứ gọi con thì con lên chỗ mẹ gói cũng được mẹ. Mẹ, cái anh đợt trước cho anh Nhật vay tiền nhé, thì anh cái đội đợt trước về thu nhà con đấy mẹ, hôm nay anh ấy xuống đến đây mẹ. Còn xuống đến đây làm gì đấy con? Con không biết, anh ấy xuống đây ở tìm anh Nhật thôi mẹ. Tiền Nhật có việc gì đến mình, còn đến mình nữa. Chắc họ chưa biết là hai vợ chồng con bỏ nhau không? Thì xuống đây hỏi không? Sao họ biết nhà con ở đây nhỉ? Anh ấy bảo hỏi thăm mấy nhà thì mới biết là nhà con ở đây. Anh ấy xuống đây anh có nói là anh Nhật có mới vay một khoản của anh ấy nữa mẹ. Lại vay họ. Vâng, anh ấy bảo là mới vay một khoản cũng khá lớn mẹ, cũng 200 triệu đấy mẹ. Anh nhận, thế anh bảo là anh nhận hẹn một tuần sau giả là anh ấy thấy qua hạn, anh thì không thấy, gọi điện cho anh Nhật cũng không được nên mới xuống đến đây tìm. Thế anh đấy xuống không làm khó gì con đâu chứ?
Mới đầu anh cũng hơi căng căng với con đấy mẹ. Xong là con mới nói với anh ấy bảo giờ con với anh Nhật không liên quan đến nhau nữa, hai vợ chồng con cũng ly hôn rồi. Con cũng nói với anh ấy như thế, nhưng anh cũng không căng gì với con đâu mẹ. Anh chỉ hỏi là anh Nhật không ở đây thì anh cũng bảo là nếu mà thấy anh Nhật ở đâu thì bảo anh Nhật gọi cho anh ấy thôi mẹ. Thế thì may đấy con ạ, may mình còn ly hôn được đấy. Thì lúc anh ấy về con cũng nghĩ là cũng may con quyết định là đúng mẹ, không phải là sai. Nếu May là mà con không níu kéo, nếu mà con níu kéo thêm tí nữa anh ấy lại đưa cả cô bác đi thì còn dở nữa mẹ. May là con còn ký giấy ly hôn với anh may ấy. đấy, may cho con đấy con ạ. Nếu Vâng. mà không bỏ được thì bây giờ con còn khổ nữa con ạ. Vâng. Thằng này mà nó làm gì mà nợ nhiều thế con nhỉ? Con cũng không biết, cũng may là con ly hôn được với anh ấy, không thì cái mảnh đất này với cái nhà mẹ mới mua mới làm cho con xong nên con cũng lo. Nhưng mà con cũng nghĩ là thôi không sao đâu, bởi vì bây giờ con với anh Nhật không liên quan gì nữa. Nhưng mà anh ấy biết là hai vợ chồng con ly hôn nhau chưa? Đấy, con cũng nói với anh ấy bảo là bây giờ con với anh Nhật thì không còn gì liên quan đến nhau nữa. Con cũng nói với anh bảo là hai vợ chồng con ly hôn rồi. Anh ấy cũng bảo là nếu thế như vậy có thật không, anh cũng hỏi con như thế thì con cũng nói thật với anh ấy là con cũng ly hôn với anh Nhật rồi, bây giờ giữa con với anh Nhật thì cũng không liên quan gì nữa mẹ. Mẹ, lúc anh ấy hỏi thì con có nhớ mồm, con có nhắc đến cái con bồ của anh Nhật, cái Thế con hả con? bé hôm bữa xuống đây ấy mẹ. À, Thì anh ấy cũng hỏi thăm đến thì con cũng nói bảo ở trên trung tâm này, con không biết giờ con bé nó như thế nào, con sợ anh ấy là tìm đến con bé không mẹ. chắc mai ông này sẽ tìm đến đấy. Ông này nếu nợ ông này nhiều này, ông này sẽ tìm đến con bé đấy. Mẹ đi sao? Bỏ lấy không phải vừa đâu. Thì con cũng thấy lo, cũng may là con với anh Nhật không còn gì mẹ. Con cảm thấy là con may mắn rồi đấy. May rồi con ạ, may. Dạ. Mẹ cũng thấy nhẹ cả người rồi, con nói thế này đấy, mẹ không trách con đâu. Dạ. Biết có sao không con nhỉ? Bây giờ nếu mà họ còn xuống đây thì cái nhiễu con thì con cứ gọi mẹ xuống. Vâng. Con gọi mẹ xuống thì con có số cảnh sát ở đây chưa? Có rồi, con có lấy số của Dạ. anh, mấy cái anh làm ở mấy cái anh cảnh sát gần đây rồi mẹ. Không ấy thì cứ gọi chú Nhã ở gần nhất Dạ. sang trước. Dạ. Ý là con lại sợ họ về là họ là hành hạ con đi trước ấy. Là con cứ gọi mẹ xong là mẹ là gọi anh Bảo xuống Vâng ạ. để giải quyết những việc này. Mẹ nghĩ cũng thấy thương con bé con ạ. Tội nghiệp con bé đấy. Hôm nọ kệ với mẹ cũng toàn thấy nước mắt rơi, mẹ cũng thấy thương nó ấy. Chắc Vâng. cũng sửa là thật đấy con ạ. Con cũng nghĩ con bé nó cũng chả tội tình gì mà lại dính líu đến anh Nhật. Bây giờ con mới nghĩ là con còn may mắn hơn nó. Rồi bây giờ con đã ly hôn được với anh ấy rồi. Còn con bé đấy bây giờ vẫn còn tình cảm với anh Nhật nữa thì giờ con nghĩ cũng thấy tội cho nó. Thôi con ạ, mình không nghĩ nữa, bây giờ mình thoát thân mình rồi con ạ. Vâng. Mình không nghĩ nữa, đến ấy nữa, nợ nần nữa. Dạ. Thôi con ạ, bây giờ mình cũng ly hôn được là tốt thôi con ạ. Chẳng qua mẹ nghĩ cũng thấy thương con bé lắm. Nhìn nó cũng thấy buồn lắm, chắc là thật đấy. Không phải là thằng Nhật sẽ lừa cả đứa này rồi con ạ. Mẹ tin đấy. Mấy con ngồi con cũng nghĩ nè, nghĩ cũng thấy tội cho nó. Bây giờ nhà cửa nó cũng cắm đưa hết tài sản cho anh Nhật rồi. Hình như nó còn kể là với mẹ là bố hay mẹ nhỉ, đi lấy người khác ấy. Nó cũng kể với con mà mẹ, nó cũng kể với con là bố mẹ nó ly hôn, xong là bố nó cũng cờ bạc, xong mẹ nó không chịu được cũng ly hôn. Bây giờ hai người mỗi người một nơi, nó thuê cái quán làm đẹp làm móng gì ấy. Mình cũng thấy tội cho nó còn kêu vào tháng này còn chưa có tiền nộp tiền nhà cho họ nữa, biết nó như thế nào. Con bé đấy thật đấy con ạ. Mình cũng thấy tội nghiệp. Cái cảnh con gái cùng nhau con ạ. Mẹ nghĩ thấy thương nó còn trẻ lắm, nhìn nó còn trẻ lắm, ngây thơ lắm. Đáng nhẽ lúc đầu á nó phải tìm hiểu thằng Nhật, nó phải hỏi nó ở đâu, đầu đuôi thế nào, hay mình hãy tin nó, hãy đưa tiền nó. Quen nhau một cái thì mình đã quá đằm thắm rồi, lại đưa tiền cho nó đi trả nợ thế này thì con đấy nó nghĩ nó cũng ngắn quá. Mẹ theo mẹ đấy, quá ngây thơ con ạ. Con cũng Nó nghĩ mới bị thế. lúc đầu con cũng thấy nó đi với anh Nhật, con nghĩ cũng thấy tức, nhưng mà bây giờ nó cũng gặp hoàn cảnh giống con thì con cũng nghĩ thôi, con gái với nhau thì Đúng rồi. thôi con cũng nghĩ là thôi đi mẹ. Cảnh con gái thôi con ạ, không đừng tức nó nữa, mẹ thấy thương nó rồi đấy. Dạ. Thôi con ạ, thế họ xuống họ không làm khó gì cho con thì
Mẹ ở cũng không yên, mẹ chạy xuống xem thôi là vẫn nghe thấy chuyện này nữa. Bây giờ họ không làm gì cho con thì mẹ cũng an tâm thôi. Thì mẹ cũng về thôi con ạ, nhé. Vâng ạ, thế mẹ về nhá. Ừ. Nhà còn nhiều việc chứ con cũng đi đón cô bác luôn mẹ. Thế mẹ về nhé. Vâng, thế mẹ về ạ. Có chuyện gì cứ gọi mẹ nhé con nhé. Vâng ạ.